Ly nước chanh mật ong ấm áp mà quý vị vẫn uống mỗi sáng, vẫn tin rằng đó là thần dược giúp thanh lọc cơ thể, thải độc gan, làm đẹp da và giảm cân, thực chất lại đang bị hiểu lầm một cách nghiêm trọng. Chúng ta đã nghe theo bao nhiêu lời khuyên trên mạng, tin rằng mình đang đầu tư cho một liệu pháp thải độc cao cấp, một liệu pháp giảm cân hiệu quả. Nhưng kết quả thì sao? Đã bao giờ quý vị tự hỏi, tại sao tôi uống chanh mật ong mỗi ngày mà răng vẫn bị ê buốt, ngã vàng và nhạy cảm hơn không? Có phải sau khi uống chanh mật ong, cơn đau dạ dày hay triệu chứng ở nóng của tôi lại trở nên nghiêm trọng hơn không? Liệu thói quen này có đang âm thầm làm tăng đường huyết của tôi mà tôi không hề hay biết không? Tôi hiểu cảm giác của quý vị. Ly nước ấy là một niềm hy vọng, một nghi thức buổi sáng của sự khỏe mạnh. Nhưng sự thật là, rất nhiều người trong chúng ta đang thực hành thói quen này mỗi ngày mà không hề biết rằng, nếu dùng sai cách hoặc sai đối tượng, nó có thể đang mang lại nhiều phiền toái hơn là lợi ích. Vấn đề nằm ở chỗ, chúng ta đã quá tin vào lời đồn về thần dược thải độc gan và phép màu đốt mỡ. Giải pháp là sự thật khoa học, giúp quý vị dùng thức uống này an toàn hoặc thay thế bằng thứ tốt hơn. Hôm nay, tôi cam kết sẽ cùng quý cô chú bóc tách sự thật dưới góc nhìn y học hiện đại. Quý vị sẽ biết chính xác ly nước này rốt cuộc đang bị hiểu lầm ở đâu và điều gì đang tàn phá sức khỏe quý vị từ bên trong. Xin quý cô chú hãy nán lại cùng tôi vì những lý do sau. Quý vị sẽ biết vì sao chanh mật ong được xem là sát thủ thầm lặng bào mòn men răng và cách bảo vệ răng theo khuyến cáo chuẩn của Hiệp hội Nha khoa Mỹ. Quý vị sẽ nắm được 4 quy tắc vàng về tỷ lệ vàng, nhiệt độ vàng và thời điểm vàng để biến nó thành thức uống an toàn. Chúng ta sẽ bắt đầu ngay với 2 hiểu lầm tai hại lớn nhất về ly nước chanh mật ong mà có thể quý vị vẫn đang tin sái cổ. Hiểu lầm số 1. Chanh mật ong giúp thải độc gan. Không có phép màu nào thay thế cơ quan thải độc. Đây chính là nhận thức đầu tiên chúng ta cần phải thay đổi. Chúng ta thường tin rằng chanh mật ong có thể rửa sạch lá gan của mình. Sự thật khoa học là gì? Cơ thể chúng ta có 2 cơ quan thải độc siêu việt, đó là gan và thận. Chúng hoạt động như một nhà máy lọc tinh vi, hoạt động liên tục 24/7. Y học hiện đại khẳng định, không có một loại thực phẩm hay đồ uống nào có thể thải độc thay cho gan và thận cả. Vậy thì lợi ích thực sự của việc uống ly nước này là gì? Thứ mà gan và thận cần nhất để hoạt động trơn tru chính là nước. Việc quý vị uống một ly nước chanh mật ong vào buổi sáng, về bản chất, lợi ích lớn nhất của nó đến từ việc bù nước. Nước giúp kích hoạt quá trình trao đổi chất, hỗ trợ thận lọc và đào thải cặn bã qua nước tiểu. Vitamin C trong chanh rất tốt, nhưng nó chỉ hỗ trợ hệ miễn dịch và chống oxy hóa, chứ không một trực tiếp rửa lá gan của quý vị. Xin quý cô chú đừng nhầm lẫn. Thất vọng lớn nhất của người giảm cân. Nếu chỉ là không thải độc gan thì cũng không sao. Nhưng nếu quý vị đang dùng chanh mật ong với hy vọng giảm cân, quý vị sẽ đối diện với sự thất vọng lớn nhất. Hiểu lầm số 2. Thần dược giảm cân đốt mỡ chỉ là sự thay thế calo. Đây là kỳ vọng lớn nhất của nhiều người và cũng là điểm gây thất vọng nhất. Sự thật là không có một loại đồ uống nào có thể làm tan mỡ của quý vị một cách thần kỳ. Tuy nhiên, chúng ta cần phải công bằng. Nước chanh mật ong có thể hỗ trợ giảm cân, nhưng không phải bằng cách đốt mỡ, mà bằng một cơ chế khác. Nhiều nghiên cứu, bao gồm cả nghiên cứu được đăng trên tạp chí Dinh dưỡng Anh, đã chỉ ra rằng việc dùng nước chanh mật ong pha rất loãng với lượng calo thấp để thay thế cho những đồ uống nhiều calo khác như trà sữa, nước ngọt hay cà phê sữa là một chiến lược thay đổi hành vi hợp lý. Sự thay thế này giúp quý vị cắt giảm được một lượng calo đáng kể, từ đó có thể hỗ trợ giảm cân nhẹ về lâu dài. Nó là một sự thay thế, chứ không phải một phép màu. Ngược lại, nếu quý vị cho 2 đến 3 thìa canh mật ong vào ly nước với suy nghĩ mật ong tốt, quý vị đang nạp vào một lượng calo và đường fructose đáng kể. Điều này khiến nỗ lực giảm cân của quý vị thất bại. Chúng ta vừa cùng nhau vạch trần 2 hiểu lầm tai hại lớn nhất về ly nước chanh mật ong. Quý vị đã thấy rằng nó không phải là thần dược thải độc gan hay phép màu đốt mỡ. Nó chỉ là một thức uống hỗ trợ nếu được pha rất loãng, mục tiêu chính là bù nước. Nhưng quý vị ơi, điều đáng lo ngại hơn là nếu chỉ là không có tác dụng thì cũng không đáng lo. Điều đáng lo ngại là nếu dùng sai cách, nó thực sự có thể gây hại. Các chuyên gia tiêu hóa và nha khoa trên toàn thế giới đều đưa ra 3 cảnh báo mà quý vị cần phải biết. Xin quý cô chú hãy tiếp tục theo dõi vì những nguy cơ này có thể đang âm thầm tàn phá sức khỏe của quý vị mỗi ngày mà quý vị không hề hay biết. Nguy cơ thứ nhất, sát thủ thầm lặng bào mòn men răng.
Đây là điều gần như không ai nói với quý vị. Chúng ta chỉ nghĩ đến dạ dày mà quên mất người bạn đồng hành quan trọng nhất, răng miệng. Quý cô chú có biết chanh có độ pH rất thấp, chỉ khoảng 2 đến 3. Nó là một axit cực mặn. Khi quý vị uống thứ nước có tính axit này mỗi ngày, đặc biệt là khi vừa ngủ dậy, axit sẽ tấn công trực tiếp vào lớp men răng, lớp bảo vệ cứng chắc bên ngoài của răng. Hậu quả là gì? Dùng lâu dài, lớp men răng này sẽ bị bào mòn. Răng của quý vị sẽ trở nên nhạy cảm, ê buốt khi ăn đồ nóng lạnh và dễ bị sâu răng hơn. Quý vị có để ý rằng sau một thời gian uống, răng mình có vẻ hơi ngả vàng và ê buốt hơn không? Cơn đau dạ dày dai dẳng, men răng bị bào mòn đã nguy hiểm rồi, nhưng nếu quý vị có sẵn vấn đề về dạ dày, lia nước chanh mật ong còn có thể kích hoạt cơn đau dai dẳng hơn. Nguy cơ thứ hai, kích hoạt cơn đau dạ dày và chứng trào ngược. Tại sao uống chanh mật ong khiến quý vị ở nấm khó chịu? Vấn đề nằm ở tính axit của nó. Nếu quý vị đang có sẵn các vấn đề như viêm loét dạ dày hoặc niêm mạc thực quản vốn đã bị tổn thương do trào ngược, thì dạ dày và thực quản của quý vị đang ở trong tình trạng rất nhạy cảm. Việc quý vị nạp thêm một ly axit vào chiếc dạ dày đang rỗng chẳng khác nào sắc muối lên vết thương. Axit citric sẽ kích ứng trực tiếp vào các vết viêm loét, gây ra cảm giác xót, đau rát và làm triệu chứng ở nóng khó chịu của quý vị trở nên nghiêm trọng hơn. Nếu quý vị có tiền sử viêm loét dạ dày tá tràng cấp tính hoặc bị trào ngược dạ dày thực quản nặng, quý vị phải tuyệt đối cẩn thận. Nguy cơ thứ ba, cạm bẫy đường huyết. Nhiều người nghĩ mật ong là đường tự nhiên nên cứ thoải mái cho nhiều. Đây là nơi nguy cơ lớn nhất ẩn nấp. Thứ nhất là liều lượng. Rất nhiều người cho 2-3 thìa canh mật ong cho ngọt. Lúc này thức uống đó không còn là hỗ trợ mà là một ly nước đường. Mặc dù theo Hiệp hội Đái tháo đường Hoa Kỳ, một thìa cà phê mật ong pha loãng hầu như không ảnh hưởng đáng kể đến đường huyết. Nhưng nếu quý vị cho quá nhiều, 2 đến 3 thìa canh, quý vị đang nạp vào một lượng calo và đường fructose đáng kể, khiến đường huyết của quý vị dao động không cần thiết. Thứ hai là đối tượng. Nếu quý vị bị tiểu đường, tiền tiểu đường hoặc đang có vấn đề về kháng insulin, thì việc nạp đường, kể cả từ mật ong, khi bụng đói là một thói quen cần phải cân nhắc và theo dõi rất kỹ với bác sĩ của quý vị. Nếu quý vị vẫn muốn uống, phải trừ bớt lượng tinh bột trong bữa sáng để cân bằng lượng đường nạp vào cơ thể. Nghe tới đây, có lẽ quý vị đang nghĩ là, vậy có phải tôi nên vứt ngay lọ mật ong và những quả chanh đi không? Không hẳn, vấn đề không nằm ở chanh hay mật ong, vấn đề nằm ở chỗ quý vị có thuộc nhóm nên dùng hay không và quý vị dùng nó như thế nào. Nếu quý vị hoàn toàn khỏe mạnh và muốn biến nó thành thức uống an toàn, thì chúng ta cần tuân theo 4 quy tắc vàng sau đây. Xin quý cô chú nhất định hãy ghi chép lại. Quy tắc vàng số 1. Nhiệt độ vàng 40 đến 50 độ C. Sự dịu dàng đánh thức dạ dày. Đây là quy tắc cơ bản nhất, nhưng lại rất nhiều người làm sai. Tuyệt đối không dùng nước lạnh. Tại sao không phải nước lạnh? Sau một đêm dài nghỉ ngơi, dạ dày của quý vị vẫn đang trong trạng thái tĩnh. Uống một ly nước lạnh đột ngột sẽ khiến các mạch máu trong niêm mạc dạ dày co thắt. Điều này làm chậm quá trình khởi động tiêu hóa, giảm lưu lượng máu đến dạ dày, thậm chí gây khó chịu, co thắt hoặc đau bụng ở những người nhạy cảm. Ngược lại, quý vị cũng không bao giờ dùng nước quá nóng, ví dụ như nước sôi trên 80 độ C. Nước quá nóng là kẻ thù của dinh dưỡng. Vitamin C trong chanh là một chất cực kỳ nhạy cảm với nhiệt độ. Nó sẽ bị phân hủy và bay hơi gần như hoàn toàn. Nhiệt độ lý tưởng là nước ấm khoảng 40 đến 50 độ C. Đây là mức nước ấm mà quý vị có thể nhúng ngón tay vào, giữ được vài giây mà không thấy bỏng rát, tương đương với nhiệt độ thường dùng để pha sữa cho em bé. Đây chính là sự dịu dàng mà dạ dày của quý vị xứng đáng được nhận vào buổi sáng. Lý do 90% mọi người pha chanh mật ong sai. Quý vị đã có nhiệt độ đúng, nhưng nếu pha sai tỷ lệ, nó không còn là thức uống hỗ trợ nữa. Hãy cùng tôi đến với tỷ lệ vàng. Quy tắc vàng số 2. Tỷ lệ vàng, càng loãng càng tốt. Đây là bước mà 90% mọi người làm sai. Chúng ta có tâm lý càng nhiều càng tốt, nghĩ rằng cho cả nửa quả chanh, 2-3 thìa mật ong thì mới bổ. Sự thật là hoàn toàn sai lầm. Tỷ lệ hoàn hảo là một cốc nước ấm lớn, chỉ pha với nước cốt 1/4 quả chanh kích cỡ vừa và tối đa là một thìa cà phê mật ong, khoảng 5ml. Nhiều chanh hơn đồng nghĩa với lượng axit cao hơn, làm tăng vọt nguy cơ bào mòn men răng và kích ứng dạ dày. Nhiều mật ong hảo đồng nghĩa với việc quý vị đang nạp vào một quả bom calo và đường fructose, khiến đường huyết của quý vị dao động không cần thiết và phản tác dụng với nỗ lực giảm cân.
Hãy nhớ, mục tiêu của ly nước này là đánh thức cơ thể, không phải tấn công cơ thể bằng axit và đường. Mục tiêu chính vẫn là bù nước, chỉ cần một chút hương vị là đủ. Quy tắc vàng số 3, thời điểm vàng, lắng nghe cơ thể. Uống sai thời điểm, lợi chưa thấy đâu mà đã thấy hại. Với dạ dày nhạy cảm hoặc trào ngược dạ dày thực quản nặng, đừng bao giờ uống nó ngay khi bụng rỗng. Uống axit, dù đã pha loãng vào một chiếc dạ dày trống rỗng và nhạy cảm là một hành động mạo hiểm. Cách an toàn là quý vị hãy uống một ly nước lọc ấm trước, sau đó ăn sáng, và cuối cùng uống ly chanh mật ong này sau bữa ăn sáng 30 phút. Thức ăn trong dạ dày lúc này sẽ đóng vai trò như một lớp đệm, giúp trung hòa bớt axit và ngăn nó tiếp xúc trực tiếp với thành dạ dày, khiến nó an toàn hơn rất nhiều. Với dạ dày khỏe mạnh, nếu quý vị có một chiếc dạ dày hoàn toàn khỏe mạnh, quý vị có thể thử uống trước bữa ăn khoảng 20 đến 30 phút. Ở người khỏe mạnh, một chút axit nhẹ có thể giúp kích thích tiết dịch vị, báo hiệu cho hệ tiêu hóa chuẩn bị làm việc. Tuy nhiên, chìa khóa vàng ở đây là hãy lắng nghe cơ thể của quý vị. Đây là vị bác sĩ giỏi nhất. Nếu quý vị uống trước bữa ăn và bắt đầu thấy xót nhẹ, ợ hơi hoặc bất kỳ cảm giác khó chịu nào, thì hãy lập tức dừng lại và chuyển sang uống sau bữa ăn sáng. Quy tắc vàng số 4, phương pháp bảo vệ răng, cứu lấy men răng. Như đã cảnh báo, nguy cơ lớn nhất của chanh mật ong là bào mòn men răng. Đây là quy tắc quan trọng nhất được khuyến cáo chuẩn của Hiệp hội Nha Hoa Mỹ. 1. Là hãy dùng ống hút. Dùng ống hút để nước chanh đi thẳng xuống cổ họng, hạn chế tối đa việc tiếp xúc với bề mặt răng. 2. Là súc miệng kỹ. Sau khi uống xong, hãy uống và súc miệng kỹ bằng một ngụm nước lọc. Nước lọc sẽ trung hòa và rửa trôi axit còn bám lại trên răng. 3. Là không đánh răng ngay. Quý vị không nên đánh răng ngay sau khi uống thức uống có tính axit. Lúc này, men răng của quý vị đang bị axit làm mềm đi. Nếu quý vị chải răng ngay, thì quý vị sẽ làm mòn men răng của mình với tốc độ kinh hoàng. Hãy đợi ít nhất 30 phút rồi hãng đánh răng. Quý cô chú thân mến, bất cứ thứ gì tốt đến đâu cũng có tính hai mặt. Dù nước chanh mật ong rất lành tính, nhưng quý vị cần biết rằng những nhóm người sau đây phải tuyệt đối cẩn thận. Người đang bị viêm loét dạ dày tá tràng cấp tính, người bị trào ngược dạ dày thực quản nặng, người có men răng yếu đang bị ê buốt, và người bạn tiểu đường. Nếu uống phải trừ bớt lượng tinh bột trong bữa sáng. Lời khuyên tốt nhất là gì? Thứ tốt nhất, an toàn nhất, hiệu quả nhất để bắt đầu ngày mới chính là một ly nước lọc ấm. Nó không tốn tiền, không hại dạ dày, không làm hỏng men răng, và nó làm đúng nhiệm vụ mà cơ thể quý vị cần, bù nước sau một đêm dài và khởi động hệ tiêu hóa. Nước chanh mật ong chỉ nên được xem là một lựa chọn thêm hương vị cho những người có sức khỏe hoàn toàn bình thường và chỉ khi được sử dụng đúng cách. Hôm nay, chúng ta đã cùng nhau làm rõ một sự thật. Không có cái gọi là thần dược thải độc. Gan và thận của quý vị là nhà máy lọc tinh vi hoạt động 24/7. Thứ chúng cần nhất để hoạt động trơn tru chính là nước. Nước chanh mật ong chỉ nên được xem là một lựa chọn thêm hương vị cho những người có sức khỏe hoàn toàn bình thường và chỉ khi được sử dụng đúng cách. Xin quý cô chú hãy luôn ghi nhớ, bác sĩ tốt nhất chính là cơ thể của mình. Đừng chạy theo trào lưu. Nếu quý vị uống vào mà thấy ợ nóng, thấy ê răng, thấy khó chịu, hãy dừng lại. Nếu quý vị cảm thấy video này hữu ích, tôi rất mong quý cô chú có thể giúp tôi thực hiện những điều sau. Hãy chia sẻ video quan trọng này cho tất cả những người thân và bạn bè mà quý vị yêu quý. Một hành động chia sẻ đơn giản của quý vị có thể giúp họ tránh xa những nguy cơ tiềm ẩn. Nếu quý vị đang uống chanh mật ong mỗi sáng, hãy nhập số 1 vào phần bình luận. Nếu quý vị đã từng gặp vấn đề khi uống, xin hãy để lại lời nhắn của quý vị ở phần bình luận để tôi có thể đọc và chia sẻ cùng quý vị. Chúc mỗi quý cô chú đều có một cơ thể sạch sẽ từ bên trong, một tinh thần thư thái và một cuộc sống trường thọ khỏe mạnh. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.